Thử thách trang trí bàn phím, văn phòng nha mọi người. Do nút bấm hơi nhỏ nên chúng ta sẽ dáng vẽ nhỏ theo nha. Chúng ta vẽ mặt, tay chân nó, tròn trịa cho dễ thương. Mọi người sẽ vẽ đẹp hơn mình đó. Cũng đơn giản phải không mọi người? Theo dõi tiếp video khác của kênh mình nha.